Sẽ như thế nào nếu bạn bị chính những người đồng đội của mình phản bội? Xin chào, hôm nay mình sẽ tóm tắt bộ anime Arifureta Shokugyo Isekai Saikyo, cùng bắt đầu thôi nào. Nam chính của chúng ta là Hajime, là một học sinh trung học bình thường. Tuy nhiên, cuộc sống giản đơn của cậu bị đảo trộn đột ngột, cùng với số còn lại trong lớp học, bị triệu hồi đến thế giới huyền ảo. Họ được xem như những vị anh hùng và được giao nhiệm vụ cứu loài người khỏi sự tuyệt chủng hoàn toàn. Trong khi những người bạn của cậu được ban cho sức mạnh thần thánh để có thể chiến đấu với quái vật, thì cậu lại chỉ có được năng lực biến đổi. Với sức mạnh chỉ ngang với thợ rèn, cậu không hề có khả năng chiến đấu cho tới khi có một ai đó cố tình muốn giết chết cậu. Vì là men nên cậu không thể chết mới tập 1 mà đã chết thì lấy gì coi. Nhưng chờ đợi cậu không phải là biển xanh mây trắng nắng vàng và dàn harem em đủ chủng tộc, mà là những con quái vật. Cậu quay đầu định bỏ chạy nhưng đã bị con quái vật tấn công và mất một cánh tay. Đúng là đen hết chỗ nói mà mới tập 1 đã bị đồng đội phản bội và mất một cánh tay, nhưng cũng may là nhờ năng lực biến đổi mà cậu đã thoát được khỏi con quái vật. Vì mất quá nhiều máu nên cậu đã bất tỉnh ngay sau đó, và nhờ có nước thánh chữa trị mà cậu đã tỉnh lại. Tuyệt vọng vì bị phản bội, Hajime đã quyết tâm trở nên mạnh mẽ để có thể sống và trở về nhà. Bất cứ thứ gì cản đường đều là kẻ thù và phải giết. Hajime tìm cách bắt con quái vật bằng năng lực biến đổi của mình. Sau khi con sói sập bẫy, Hajime đã ăn sống nó. Sau khi ăn sống con quái vật, cơ thể của Hajime đã bắt đầu biến đổi, tóc bắt đầu chuyển sang màu trắng và mắt cũng chuyển sang màu đỏ. Cấu trúc gen trong cơ thể cũng vì đó mà biến đổi. Kiểm tra bảng trạng thái, Hajime cảm thấy rất bất ngờ vì ăn thịt con sói khiến cậu tăng cấp rất nhiều và còn sử dụng được kỹ năng của nó. Nhờ những kỹ năng mới có được, Hajime đã chế tạo ra vũ khí và bắt đầu công cuộc đổ sát vật và cày cấp, và cậu cũng nhận ra rằng mỗi lần ăn thịt một con quái vật chưa từng ăn sẽ khiến cho cậu có những kỹ năng của con quái vật đó. Ngày qua ngày cậu đánh nhau với đám quái vật và hấp thụ chúng cho tới khi không thể lên cấp được nữa. Sau đó cậu đi xuống những tầng khác. Sau khi đi xuống khoảng 50 tầng đến một nơi được bảo vệ rất kiên cố. Đoán được rằng đây chính là cánh cổng giúp cậu thoát khỏi mê cung, Hajime tiến lại định dùng kỹ năng biến đổi của mình để mở cánh của, thì hai bức tượng đá ở bên cạnh bỗng nhiên hóa thành những con quái vật một mắt thực sự và tấn công cậu. Tuy nhiên hai con quái vật một mắt này cũng chẳng phải là đối thủ của cậu. Rất nhanh chóng cậu đã tìm ra điểm yếu và tiêu diệt chúng. Tò mò không biết thứ mà hai con quái vật bảo vệ phía sau cánh cửa là gì, Hajime nhanh chóng mở cánh cửa bước vào, và chờ đón cậu là một bé ma cà rồng đang bị phong ấn. Bé Loli này đã cầu cứu Hajime, nhưng cậu lại tỏ ra không quan tâm vì không ai lại thả một người bị phong ấn có chủ đích ra cả. Vì đã bị phản bội một lần rồi nên Hajime không còn tin tưởng bất kỳ ai nữa, đang quay người định bỏ đi. Nhưng khi nghe bé Loli nói rằng mình cũng bị phản bội nên vì đồng cảm, Hajime đã phá vỡ phong ấn và cứu bé Loli ấy. Nhìn như Loli vậy thôi chứ bé ma cà rồng này đã 300 tuổi rồi. Và có lẽ đã bị phong ấn quá lâu nên tên của mình cũng đã quên, nên cô đã nhờ Hajime đặt cho một cái tên khác. Hajime đã đặt tên cho cô là Yue vì mắt đỏ tóc vàng khiến cậu liên tưởng đến mặt trăng. Chưa vui vẻ được lâu thì từ đâu một loạt tên bay đến vì che chắn cho Yue nên Hajime đã bị thương. Thì ra thứ đó là một con quái vật khổng lồ, nhiệm vụ của nó là ngăn không cho Yue trốn thoát. Vũ khí của Hajime cũng không thể là cho con quái vật bị thương vì lớp vỏ của nó quá dày. Sau khi xin tí huyết của Hajime, có vẻ như Yue đã hồi phục lại được sức mạnh. Sau khi phục hồi được sức mạnh, Yue đã sử dụng ngọn lửa xanh để khống chế con quái vật. Nhờ đó mà Hajime có thể dễ dàng tiêu diệt được nó. Và từ đó Hajime đã có người bạn đồng hành cũng như vợ cả của mình. Phân tích lớp vỏ của con quái vật xong, Hajime mới biết rằng khi hấp thụ càng nhiều ma lực thì lớp vỏ của nó càng cứng cáp, và nhờ có lớp vỏ của con quái vật, Hajime đã chế tạo ra một khẩu súng trường có sức công phá mạnh hơn khẩu súng lục lúc nãy. Yue đã hỏi Hajime rằng tại sao anh lại có mặt ở đây, cùng rất nhiều câu hỏi khác khiến cho Hajime không thể giải thích được. Hajime nói rằng anh không còn quan tâm đến việc bị phản bội nữa, mà chỉ quan tâm đến việc trở về nhà, và hỏi Yue có muốn về nhà cùng anh không. Trên đường đi, Hajime và Yue đã gặp một đàn khủng long có một bông hoa trên đầu nhìn rất là dễ thương đuổi theo. Sau đó họ đã chui qua một tảng đá để cắt đuôi chúng. Hajime đã dựng một bức tường lên để bảo vệ, nhưng không may rằng Yue đã bị dính ma pháp điều khiển và bắt đầu tấn công Hajime. Yêu tinh hoa cứ tưởng rằng đã khống chế được Hajime, nhưng thật không ngờ rằng Hajime có thể kháng lại ma pháp điều khiển vì đã ăn thịt lũ quái vật. Và yêu tinh hoa cũng phải chịu chung số phận với những quái vật lúc trước bị Hajime tiêu diệt. Vậy là mình đã tóm tắt xong phần đầu của bộ anime Dám khinh thường chủ tịch.
Và cái kết rồi, nếu các bạn thấy hay hãy bấm like, mình sẽ tóm tắt nốt phần còn lại ở video sau.